Trong đầu Phá Thương Khung có một nữ nhân mang trên mình vẻ đẹp cực kỳ quyến rũ, thế nhưng cuộc đời của nàng lại trải qua rất nhiều thăng trầm, và đó không phải ai khác, người này chính là Vân Vận, tông chủ của Vân Lam Tông. Cũng bởi vậy, tại Sa Mạc Đế Quốc, tất cả mọi người đều biết tới cái tên này. Vì thế, mỗi khi ra bên ngoài tịch luyện, nàng đều lấy cái tên Vân Chi để người khác không chú ý. Cũng bởi điều này, cơ duyên với Tiêu Viêm bắt đầu. Trong lần đầu gặp nhau tại Ma Thú Sơn Mạch, bởi vì lọ sơn dược mà Dược lão để lại, hai người đã có những giây phút khó quên. Tất cả những kỷ niệm đó như khắc sâu trong trái tim mỗi người. Trải qua nhiều năm, hai người vô tình gặp nhau tại sa mạc Tháp Qua Nhĩ. Tuy vậy, hai người vẫn chưa nhận ra nhau. Vì thế, khi Tiêu Viêm mang xỉu hỏa chạy đi, cũng chính nàng là người đã đuổi theo gã nam nhân đó. Để rồi sau đó, khi đuổi tới và phát hiện ra đó là Tiêu Viêm, nàng mủi lòng. Cuối cùng, nàng bị nam nhân kia kéo lại và đặt lên môi một nụ hôn nồng cháy. Sau khoảnh khắc ấy, Tiêu Viêm rời đi, thế nhưng Vân Vận đã trọng thương, nàng liền bị người của Xà Nhân tộc bao vây và tấn công. Trong khoảnh khắc đó, Tiêu Viêm liền quay lại, sau đó anh ấy liền ra tay cứu Vân Vận, giúp nàng thoát khỏi nguy hiểm. Cuối cùng, anh ấy mới lặng lẽ rời đi. Thời gian cứ thế trôi qua, hẹn ước 3 năm đã tới, Tiêu Viêm một mình đi tới mạnh mẽ, đánh bại Nạp Lan Ninh Nhiên, đệ tử của Vân Vận. Tuy nhiên, sắc rối lại bắt đầu từ đây khi Tiêu Viêm dính vào cuộc đại chiến cùng Vân Lam Tông. Tuy vậy, lúc đó Vân Vận vẫn chưa về. Còn Tiêu Viêm, nhờ có Mỹ Đỗ toa ra mặt, anh ấy đã bình yên rời đi khỏi nơi này. Thế nhưng vừa về, biết phụ thân bị Vân Lăng bắt đi, Tiêu Viêm rất tức giận. Lại một lần nữa, anh ấy trở lại Vân Lam Tông đòi lại công đạo. Và lần này, Tiêu Viêm đã gặp lại Vân Chi và biết được nàng là Vân Vận, tông chủ Vân Lam Tông. Tuy vậy, vì muốn tìm cha mình, Tiêu Viêm vẫn khai chiến với Vân Lam Tông, cho dù Vân Vận có ngăn cản cũng không được. Mặc dù vậy, trận chiến đó Tiêu Viêm thực lực vẫn là chưa đủ. Bởi vậy, sau một hồi giao chiến ác liệt, anh ấy vẫn phải bỏ chạy vào trong Ma Thú Sơn Mạch. Trong thời gian đó, tưởng chừng như Tiêu Viêm đã thoát được, Vân Vận lại xuất hiện. Tuy vậy, nàng không bắt Tiêu Viêm mà lại thả anh ấy đi. Cũng bởi điều này, Tiêu Viêm cảm xúc lại trào dâng, nắm lấy cái eo mềm mại, anh ấy liền ôm chặt Vân Vận vào lòng mình. Còn Vân Vận, nàng cũng không kìm được cảm xúc, nước mắt lại một lần nữa chảy dài trên đôi hàng mi xinh đẹp của nàng. Cuối cùng, hai người chia tay nhau trong nước mắt. Trải qua thời gian 3 năm qua, Tiêu Viêm cũng trở lại báo thù Vân Lam Tông như đã hứa. Và ngày anh ấy tới cũng chính là ngày hôn lễ giữa Cổ Hà và Vân Vận diễn ra. Tại đây, Tiêu Viêm đã đánh bại tân lang là Cổ Hà để phá hủy đi hôn lễ. Còn Vân Vận chứng kiến nam nhân kia một lần nữa quay trở lại, tâm tình nàng dao động vô cùng. Thậm chí sau đó, chứng kiến lão sư bị nam nhân mà mình yêu lấy mạng, nàng còn đau đớn hơn, cứ thế Vân Vận gục ngã, nước mắt chảy xuôi trên gò má. Tuy vậy, sau khi sư phụ của Tiêu Viêm là Dược lão lại bị hồn điện bắt đi, khiến anh ấy hết sức đau khổ. Ngay lập tức, anh ấy liền trút giận lên người Nạp Lan Ninh Nhiên. Chứng kiến Tiêu Viêm làm như vậy, Vân Vận đau lòng, nàng liền cầu xin Tiêu Viêm tha mạng cho đệ tử của mình. Bởi vậy, Tiêu Viêm liền thả Nạp Lan Ninh Nhiên ra và nói với Vân Vận, sau 1 tháng phải giải tán toàn bộ Vân Lam Tông. Tất nhiên, Vân Vận không có lựa chọn khác, nàng cũng làm theo lời Tiêu Viêm. Sau đó, khi hoàn thành mọi thứ, nàng quyết định gặp lại nam nhân kia lần cuối. Tại đây, sau khi gặp lại, Tiêu Viêm muốn níu kéo nàng như không thể. Cuối cùng, vẫn là như thế, anh ấy chỉ có thể ôm nàng thật chặt mà thôi. Sau đó, ở cùng nhau 3 ngày 3 đêm, cuối cùng, Vân Vận lặng lẽ rời đi khỏi nơi này. Đến một nơi mới, Vân Vận cùng Nạp Lan Ninh Nhiên gia nhập Hoa Tông. Trong một lần đi dạo, hai người đã vô tình gặp một lão bà bị liệt bên trong sơn động. Mặc dù bị đuổi đi, thế nhưng Vân Vận vì lòng thương người, hàng ngày đều mang cơm đến cho lão bà. Vì thế, lão bà kia đã phát sinh lòng hảo cảm. Bởi vậy, sau đó, lão bà đã về chung sống với hai thầy trò Vân Vận. Về sau nàng mới biết, lão bà thật ra chính là Hoa bà, tông chủ Hoa Tông. Thực lực lúc đó của bà đã ở đấu tôn đỉnh phong. Trước khi bà qua đời, bà đã đem đấu khí cả đời của mình phong ấn vào cơ thể Vân Vận và đem ngọc bài giao cho nàng, muốn nàng làm tông chủ Hoa Tông. Thế nhưng Vân Vận lại không muốn làm tông chủ một chút nào. Tuy nhiên, người cầm quyền Hoa Tông lúc đó lại tới tìm nàng, đòi nàng giao lại tất cả. Và tất nhiên, Vân Vận cũng đồng ý giao lại ngọc bài. Còn đấu khí, nó đã ở trong cơ thể nàng thì không được. Bởi vậy cuối cùng, Vân Vận bị ép vào một cuộc chiến. Trong trận chiến đó, nàng có thể cùng chồng và người yêu cùng tham chiến. Thế nhưng, Vân Vận lúc đó lại cô độc lấy ai để sánh cùng. Nạp Lan Ninh Nhiên vì lo cho sư phụ, thế nên đã tới tìm Tiêu Viêm. Tiêu Viêm biết chuyện, liền nhận lời và tới giúp cùng Vân Vận sánh vai đánh bại địch nhân. Sau đó, Vân Vận chính thức trở thành tông chủ Hoa Tông. Nhờ Tiêu Viêm trợ giúp, nàng đã gia tăng thực lực nhanh chóng. Một thời gian sau, biết tin Vân Vận bị người của Thiên Minh Tông tiến đánh, ngay lập tức Tiêu Viêm liền đi đánh bại địch nhân, giúp nàng an toàn. Về sau, thời gian rất lâu trôi qua, sau khi Tiêu Viêm trở thành đấu đế, anh ấy có nhờ Nạp Lan Ninh Nhiên nhắn với Vân Vận một câu. Hắn hỏi rằng nàng có đồng ý trở về Sa Mạc Đế Quốc hay không. Sau đó, câu trả lời của nàng như thế nào cũng không có ai biết. Chỉ biết rằng tình cảm với nam nhân kia thì vẫn mãi không phai nhạt, tình cảm của họ mãi mãi trường tồn theo năm tháng.